Rèn, thành phố Cần Thơ, Tú My với bộ trang phục Mộng Thương Hóa Nhớ đến từ nhà thiết kế Nguyễn Đức Lương và nhà thiết kế Nguyễn Duy Hoàng. Mộng Thương Hóa Nhớ được lấy cảm hứng từ hình ảnh bướm bay vào nhà, biểu tượng tâm linh về linh hồn, người thân trở về, mang theo bình an và may mắn. Thiết kế nổi bật với đôi cánh rực rỡ và các màu hòa quyện giữa trần thế và cõi thiên. Phần thân áo như chiếc kén mở, tượng trưng cho sự chuyển hóa và vĩnh hằng. Một tác phẩm mang đậm tính nghệ thuật về tâm linh, nhắc nhở về lòng hiếu kính, sự kết nối thiêng liêng với tổ tiên và khát vọng sống an lành.